Các lưu ý khi nuôi chim khuyên non. Phần 3. Có người gọi điện hỏi mình rằng làm thế nào để phân biệt được chim khuyên non trống và mái khi nó còn nhỏ, và mình sẽ không đưa ra phương pháp dù rằng là biết, bởi vì khi chỉ cho các bạn biết phân biệt được rằng chim nào là chim trống, chim nào là chim mái thì các bạn sẽ có sự phân biệt trong quá trình chăm sóc. Các bạn sẽ chăm sóc con trống tốt hơn và có thể bỏ bê con mái hoặc là biếu cho tặng con mái cho một người khác. Vậy thì khi chúng ta chăm chim, dù là trống hay dù là mái, thì chúng ta cần phải chăm đồng đều, không có sự phân biệt gì hết.